Lúc này, ba loại thuộc tính thân thể của hắn đã hạ xuống 10 điểm, chỉ thiếu một chút, liền muốn rớt xuống dưới 10. So với trạng thái đỉnh phong bình quân 30 điểm trước đó, hiện tại hắn, thân thể yếu hơn trước đó rất nhiều. Tuy nhiên, mặc dù trạng thái bình thường yếu hơn trước đó rất nhiều, nhưng đối với Từ Thanh Sơn bên ngoài, hắn không những không cảm thấy nguy hiểm, ngược lại càng thêm ung dung. Biến hóa của Từ Thanh Sơn ở bên ngoài, toàn bộ đều được năng lực bản thân toàn chi phản hồi cho Tô Lăng. Hắn biết đối phương đã chuyển từ nhân cách nhân tính sang nhân cách thần tính làm chủ đạo, đồng thời bởi vì mất đi tiến hóa ngọc âm mà khí thế hung hăng đang ở bên ngoài. Nhưng Tô Lăng, người đã kích phát chuỗi gen, coi như chính thức khai phát năng lực giai đoạn thứ hai của tiến hóa giả, hoàn toàn không sợ. Năng lực giai đoạn thứ hai này, nếu vận dụng năng lực gen, vậy giai đoạn này liền gọi là gen biến đi. Tô Lăng, người đã tự mình trải nghiệm giai đoạn thứ hai, đã hoàn toàn hiểu rõ giai đoạn thứ hai, đặt tên cho giai đoạn biến dị tiến hóa này. Sau đó, hắn liền đi tới phiến cửa vuông vắn của mật thất, bị Từ Thanh Sơn dùng niệm lực di chuyển đóng lại trước đó, dùng sức mạnh cơ thể đẩy cánh cửa vách động vuông vắn này ra. Đi ra ngoài, mặc dù thân thể bị tiến hóa ngọc âm làm suy yếu rất nhiều, nhưng thuộc tính thân thể trung bình 10 điểm, đẩy cánh cửa này vẫn rất dễ dàng. Khi Tô Lăng đẩy cửa mật thất ra, đi ra khỏi tinh thần bí động, nhân cách thần tính Từ Thanh Sơn bên ngoài cũng lập tức phát giác. Trí lực tinh thần tăng lên, không chỉ là sự tăng lên của lực lượng tinh thần, mà còn là sự tăng lên của não bộ. Mà sau khi não bộ được tăng cường, ngũ quan cũng sẽ theo đó trở nên nhạy bén. Lực lượng tinh thần đã tăng lên đến mức lượng biến gây nên chất biến của Từ Thanh Sơn. Sự phát triển trí lực của não bộ cũng khá kinh người, trong nháy mắt khi Tô Lăng đẩy cửa mật thất ra, ngũ quan của lão đã nhận ra. Bởi vậy, ánh mắt của lão trong nháy mắt nhìn về phía lối ra của tinh thần bí động có vẻ ngoài đơn sơ, cỏ dại rậm rạp. Sau đó, lão liền nhìn thấy Tô Lăng bước chân không nhanh không chậm đi ra, trong tay thì cầm một quả cầu. Trong màn đêm, chỉ có ánh trăng chiếu sáng. Nhưng Từ Thanh Sơn, người có trí lực tinh thần đã tăng lên đến mức thuế biến, ngũ quan cực kỳ nhạy cảm, lão ở trên không, nhưng liếc mắt liền nhìn ra vật liệu của vật thể hình cầu này, rõ ràng là những khối chì kim loại trong vách tường mật thất. Trong nháy mắt, tinh thần của lão khu động, dùng tâm nhãn quét về phía sau lưng Tô Lăng, vào bên trong tinh thần bí động. Khi nhìn thấy bên trong tinh thần bí động, cửa lớn mật thất bị đẩy ra, mà trên đỉnh mật thất, cơ quan bình thường dùng để đặt thần niệm ngọc khi mở tinh thần bí động cho môn nhân đã bị mở ra. Đồng thời trên một khối vách tường của mật thất, rõ ràng bị xé xuống một khối chì lớn, lão tâm niệm chuyển động, lập tức hiểu rõ chuyện gì đã xảy ra. Giao vật đó ra. Từ Thanh Sơn thần sắc lạnh lùng nhìn xuống Tô Lăng phía dưới, lạnh giọng nói. Cảm giác nguy hiểm sau khi tinh thần của lão thuế biến, đang không ngừng truyền đến từng đợt cảnh báo mãnh liệt, điều này khiến lão ý thức được người không biết này vô cùng nguy hiểm. Nhưng thần niệm ngọc bị đối phương lấy đi, đây là điều lão tuyệt đối không thể chấp nhận. Dù sao, đây chính là thứ mà lão dựa vào lớn nhất để có thể đi đến ngày hôm nay. Cho nên, cho dù cảm giác nguy hiểm đang không ngừng nhắc nhở lão, nhưng lão cũng nhất định phải lên tiếng ngăn cản. Muốn à, vậy cho ngươi. Nghe Từ Thanh Sơn nói, Tô Lăng khẽ cười, tiếp cho kỹ. Cùng với tiếng nói, chỉ thấy cánh tay cầm quả tạ bao bọc tiến hóa ngọc âm của hắn, kéo kẹt trong nháy mắt phồng to. Trong nháy mắt, cánh tay này của hắn, so với thân thể của hắn đều không kém bao nhiêu. Trong lúc nhất thời, toàn bộ người hắn trông cực kỳ mất cân đối, vô cùng quái dị. Nhưng đồng thời, cánh tay trắng kiện như người này cũng ẩn chứa lực lượng bùng nổ. Khi cánh tay Tô Lăng trở nên trắng kiện như cột, hắn lấy động tác của vận động viên ném tạ, vặn vẹo dáng người, vung vẩy cánh tay, cầm quả tạ trong tay đột nhiên ném về phía Từ Thanh Sơn trên bầu trời. Bành! Khi quả tạ rời tay, một tiếng nổ lớn bỗng nhiên vang lên. Cùng lúc đó, quả tạ rời tay với tốc độ siêu âm phá vỡ không khí, nhanh chóng ma sát với không khí tạo ra nhiệt độ cao, khiến quả tạ trở nên đỏ rực, như đạn pháo lao về phía Từ Thanh Sơn trên bầu trời. Từ Thanh Sơn trên bầu trời thấy thế, đồng tử đột nhiên co rút lại. Trí lực tinh thần cường đại đến mức thuế biến, cho phép lão có thể nhìn rõ quỹ đạo vận hành của quả tạ này, nhưng thân thể tương đối suy nhược, lại căn bản không theo kịp phản ứng của lão, không kịp né tránh. Tuy nhiên, may mắn thay thực lực của lão cũng không nằm ở thân thể. Chỉ thấy quả tạ đỏ rực, theo tiếng nổ bành kia, trong nháy mắt liền đập vào trước mặt Từ Thanh Sơn. Nhưng quả tạ lại chỉ đập vào vị trí cách Từ Thanh Sơn còn hơn một thước, liền bị dừng lại, điên cuồng xoay tròn. Một tầng lực trường vô hình bao bọc xung quanh Từ Thanh Sơn, chặn đứng quả tạ đang lao tới với tốc độ siêu âm, gắt gao chặn nó ở bên ngoài lực trường. Tuy nhiên, quả tạ này do Tô Lăng ném ra, dùng sức mạnh gen, xét về lực va đập, lực xuyên thấu, uy lực còn mạnh hơn đạn và đạn pháo mười mấy lần. Uy lực khủng khiếp như vậy, cho dù lực trường xung quanh Từ Thanh Sơn có chặn lại cũng hơi khó khăn. Chỉ thấy lực trường vô hình cách Từ Thanh Sơn hơn một thước và quả tạ, xuất hiện một trận giằng co ngắn ngủi. Quả tạ điên cuồng xoay tròn, toàn thân đỏ rực, mà lực trường vô hình của Từ Thanh Sơn cũng bị lực đạo to lớn khủng khiếp ném ra từng vòng gợn sóng. Nhất là quả tạ đỏ rực đang điên cuồng xoay tròn, càng không ngừng từng chút tiến lên, dường như muốn xuyên thủng lực trường vô hình, đập về phía Từ Thanh Sơn. Một màn này khiến Từ Thanh Sơn không khỏi ngưng trọng thần sắc, niệm lực nhanh chóng tập trung vào vị trí lực trường bị quả tạ đập trúng, không ngừng gia cố độ dày của lực trường. Cuối cùng, theo uy thế không ngừng tiêu tan,
quả tạ trung quy không xuyên thủng được lực trường xung quanh Từ Thanh Sơn. Rất nhanh, uy thế của quả tạ hoàn toàn tiêu tan, quả tạ đang điên cuồng xoay tròn cũng dừng lại, rơi xuống từ giữa không trung. Từ Thanh Sơn vào thời khắc quả tạ rơi xuống, kịp thời dùng niệm lực nâng quả tạ lên, khống chế nó bay đến trước mặt lão. Sau đó, lão khống chế niệm lực, như bóc vỏ quýt, bóc quả tạ ra thành hình phiến trước đó. Khi bóc lớp đầu tiên, cảm nhận được sự phóng xạ quen thuộc của thần niệm ngọc, khiến trí lực tinh thần tăng lên, khiến thân thể suy giảm, Từ Thanh Sơn trong lòng mới hơi thả lỏng. Rất nhanh, lão liền bóc toàn bộ quả tạ ra, lộ ra thần niệm ngọc bên trong. Sau đó, liền thấy lão nhẫn chịu sự phóng xạ làm suy giảm thân thể, nhanh chóng lấy ra hộp ngọc cách ly từ trên người, cẩn thận từng ly từng tí đặt thần niệm ngọc vào trong hộp ngọc, đậy lại, lúc này mới hoàn toàn yên tâm. Sau khi làm xong tất cả những điều này, nhân cách thần tính Từ Thanh Sơn lúc này mới lại nhìn về phía Tô Lăng phía dưới, ngưng trọng nói, yêu ma lực. Đối với năng lực bành trướng cánh tay mà Tô Lăng vừa thể hiện, lão không kinh ngạc, bởi vì lão đã sớm biết, phương Tây có yêu ma nửa hóa thú hoành hành thế gian, thậm chí là cổ quốc này cũng có một ít. Tuy nhiên, từ trước đến nay, lão đều không để ý, bởi vì những yêu ma này trước mặt lão đều yếu ớt như trẻ con. Chỉ cần lão thi triển mê hồn đại pháp, những yêu ma này liền mặc cho lão xoa tròn bóp méo. Nhưng vừa rồi, lực lượng yêu ma mà người này thể hiện đã có chút vượt xa dự đoán của lão. Lực đạo khủng khiếp của quả tạ vừa rồi đã uy hiếp đến từ trường phòng ngự của lão, mà Từ Thanh Sơn, người có trí lực tinh thần thuế biến, cũng có thể từ hai mắt và tinh khí thần tràn lan của đối phương, nhìn ra đối phương có thành tựu rất mạnh về lực lượng tinh thần. Trong thần niệm môn, ngoại trừ lão, gần như không có ai có thể sánh ngang với người này. Lại thêm cảm giác nguy hiểm của bản thân không ngừng cảnh báo, mê hồn đại pháp có lẽ cũng không thể tạo thành ảnh hưởng gì đối với người này. Nói cách khác, nếu đối đầu với người này, rất có thể cần phải so đấu sức mạnh. Mà lực lượng yêu ma mà đối phương thể hiện có vẻ hơi quỷ dị, không biết còn có thủ đoạn gì. Những ý niệm này trong nháy mắt hiện lên trong lòng nhân cách thần tính Từ Thanh Sơn, điều này khiến lão có chút kiêng kỵ Tô Lăng phía dưới. Mà Tô Lăng bên này, sau khi ném quả tạ, nhìn thấy quả tạ trung quy không thể xuyên thủng từ trường phòng ngự xung quanh đối phương, nhưng ít nhiều cũng tạo thành một chút ba động lực trường. Trong lòng hắn lập tức có một dự đoán sơ bộ về cường độ phòng ngự từ trường của Từ Thanh Sơn, vị môn chủ thần niệm môn, cường giả duy nhất có trí lực tinh thần lột xác ra niệm lực này. Sau đó, hắn ngẩng đầu nhìn Từ Thanh Sơn trên không trung, cười vang nói, Từ môn chủ, ngài có biết khối ngọc trong tay ngài thực ra là một đôi không? Ân. Thần tính Từ Thanh Sơn đang ở trên không trung, vì kiêng kỵ Tô Lăng mà có chút không biết nên đối phó với đối phương như thế nào, nghe Tô Lăng nói vậy, lập tức bị thu hút sự chú ý. Không có cách nào. Lão có thể đi đến ngày hôm nay đều là dựa vào khối thần niệm ngọc mà lão ngẫu nhiên đoạt được khi còn nhỏ. Khi đó, thần niệm ngọc được khảm nạm trong một hang động ẩn nấp, lão ngẫu nhiên lạc đường khi chơi đùa trong núi thì đụng phải. Thời đó điều kiện không tốt, đường xá không có, đèn đóm cũng không, trời vừa tối liền đưa tay không thấy năm ngón, trong núi còn có chó sói ăn thịt người. Thế là, lão liền ẩn thân trong động nghỉ ngơi một đêm. Đêm đó, mặc dù lão cảm thấy thân thể càng ngày càng suy yếu, nhưng đồng thời, lão cũng cảm thấy đầu óc càng ngày càng thông minh. Rõ ràng rất nhiều điều trước kia không hiểu, cũng ý thức được hang động không đơn giản. Sau đó, lão thường xuyên đến hang động nghỉ ngơi, người cũng càng ngày càng thông minh, học được rất nhiều bản lĩnh, thậm chí là khai sáng mê hồn đại pháp, cũng cuối cùng tìm được thần niệm ngọc, cội nguồn này. Đối với tầm quan trọng của thần niệm ngọc, lão tự nhận không ai hiểu rõ hơn lão. Cho nên, khi nghe nói thần niệm ngọc lại là một đôi, lão lập tức hạ thấp thân hình một chút, đi tới phía trên đỉnh đầu Tô Lăng. Ngươi nói khối ngọc này là một đôi? Thần tính Từ Thanh Sơn hơi nheo mắt, nhìn Tô Lăng, hạ thấp giọng, trầm giọng hỏi. Lão không mạo muội sử dụng mê hồn đại pháp ý đồ thôi miên đối phương để hỏi thăm, bởi vì cảm giác nguy hiểm của lão đang không ngừng nhắc nhở lão, đối phương không đơn giản. Nhất là bây giờ gặp phải chuyện trọng đại như vậy, vì ổn thỏa, lão lựa chọn hỏi thăm. Mà Tô Lăng nghe lão hỏi xong, lập tức khẽ cười. Hắn tốn công tốn sức như vậy, cuối cùng vẫn trả tiến hóa ngọc âm lại cho đối phương, một là vì thăm dò cường độ phòng ngự từ trường của đối phương, rốt cuộc có thể chống cự công kích mạnh đến mức nào. Hai chính là vì dẫn dụ đối phương mắc câu. Sau khi chạm vào tiến hóa ngọc âm, duy khí không trọn vẹn này, suy luận ra còn có sự tồn tại của tiến hóa ngọc dương, hắn liền nảy sinh ý nghĩ trong lòng. Mà vừa lúc này, Từ Thanh Sơn đột nhiên chuyển từ nhân cách nhân tính sang nhân cách thần tính chủ đạo thân thể. Mặc dù có chút xáo trộn kế hoạch lợi dụng tiến hóa ngọc âm của hắn, nhưng phương diện lý trí tuyệt đối của thần tính đối phương vừa vặn thích hợp để hắn lợi dụng đối phương tìm kiếm tiến hóa ngọc dương. Tô Lăng, người đã xem qua thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, biết rõ đối phương coi trọng tiến hóa ngọc âm, thứ mà đối phương đặt tên là thần niệm ngọc, đến mức nào. Mà phương diện lý trí tuyệt đối của thần tính, một lòng muốn làm, đều là tìm mọi cách để bản thân mạnh lên. Dưới trạng thái lý trí tuyệt đối của thần tính này, khi Từ Thanh Sơn biết thần niệm ngọc thực ra là một đôi, phân âm dương hai khối, tuyệt đối sẽ điên cuồng tìm kiếm một khối tiến hóa ngọc dương khác. Nhưng mà, khi hai khối duy khí không trọn vẹn hợp thể, biến thành tiến hóa ngọc hoàn chỉnh, liền không phải là vật mà người của thế giới một chiều này có thể sử dụng. Đến lúc đó, Tô Lăng sẽ lấy thân phận sinh mệnh thể cao duy, ngồi mát ăn bát vàng.
Đây chính là nguyên nhân hắn trả tiến hóa ngọc âm lại cho đối phương. Đương nhiên, điều kiện tiên quyết của kế hoạch này là hắn phải có đủ thực lực để thu lưới khi đó. Lực lượng phóng xạ của tiến hóa ngọc âm tăng thuộc tính trí lực tinh thần, hắn suy luận từ điểm đó ra, lực lượng phóng xạ của tiến hóa ngọc dương tăng chính là thuộc tính thân thể. Như vậy, bất kể ai cầm tiến hóa ngọc dương, là người hay là động vật, chỉ sợ đều đã biến thành một quái vật kinh khủng có giá trị thuộc tính thân thể khổng lồ. Lại thêm, Từ Thanh Sơn, người có được loại lực lượng niệm lực này, nhưng lại là một kẻ điên phân liệt nhân cách. Cho dù đến lúc đó, hắn âm thầm dẫn dắt hai phe này đại chiến, nhưng đến lúc đó hắn muốn ngồi thu ngư ông đắc lợi cũng nhất định phải có thực lực tuyệt đối mạnh mẽ mới được. Về điểm này, Tô Lăng ngược lại rất tự tin. Bởi vì, hắn đã kích phát chuỗi gen của vạn vật chi tổ, cá. Có nghiên cứu khoa học chỉ ra rằng, gen của con người và thậm chí tất cả động vật trên cạn đều tiến hóa từ cá. Loại gen tưởng chừng như rất tầm thường này, nhưng kỳ thực đã bao hàm tất cả nguồn gốc, có thể diễn hóa gen của tất cả động vật mà không bị bài xích. Loại gen này, lại thêm năng lực bản thân toàn chi có thể phân biệt giống loài của chuỗi gen của Tô Lăng, điều này khiến Tô Lăng có thể tự nhiên kích phát năng lực gen của tất cả động vật. Vừa rồi, Tô Lăng đã vận dụng năng lực gen của nhiều loại động vật. Mà trước mắt, dưới nội thị sâu tầng, sự tìm kiếm chuỗi gen ẩn chứa trong cơ thể Tô Lăng mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Vẫn còn vô số sinh vật gen, thậm chí là những sinh vật gen thần bí bị che phủ trong lịch sử tiến hóa mà con người chưa từng biết đến, đang chờ Tô Lăng phát hiện. Có được gen của vạn vật, Tô Lăng tự nhiên rất tự tin vào thực lực sau này của mình. Huống chi, con đường tăng cường thực lực của hắn không chỉ có con đường này. Hắn còn có thể đi theo con đường tăng lên tinh thần, giống như Từ Thanh Sơn, đem trí lực tinh thần tăng lên đến mức lượng biến gây nên chất biến, cuối cùng lột xác ra niệm lực, bước vào giai đoạn thứ 3 của tiến hóa giả. Có sự tồn tại của tiến hóa ngọc âm, con đường này vẫn vô cùng rõ ràng. Chỉ cần chờ thân thể của hắn hồi phục, hắn liền có thể lại lợi dụng tiến hóa ngọc âm để tăng thuộc tính trí lực và tinh thần. Về phần việc tiến hóa ngọc âm, duy khí không trọn vẹn này, trước mắt đang nằm trong tay Từ Thanh Sơn, điều này căn bản không phải là vấn đề. Cho dù là nhân cách thần tính Từ Thanh Sơn, hay là nhân cách nhân tính Từ Thanh Sơn, hắn đều có biện pháp lợi dụng nhu cầu của đối phương, khiến đối phương cho hắn mượn tiến hóa ngọc âm để sử dụng. Với nhân cách nhân tính Từ Thanh Sơn, Tô Lăng sẽ dùng nhu cầu chữa trị chứng bệnh của đối phương để mượn dùng. Còn với nhân cách thần tính Từ Thanh Sơn, hắn sẽ lợi dụng nhu cầu một lòng muốn mạnh lên dưới lý trí tuyệt đối của đối phương. Tiến hóa giả giai đoạn thứ nhất và thứ hai, hắn bây giờ đã quen thuộc, biết rõ nguyên lý. Chỉ cần lợi dụng những kiến thức này, mỗi lần tiết lộ một chút, mượn dùng tiến hóa ngọc âm từ trong tay thần tính Từ Thanh Sơn cũng không khó. Những điều này đều là kế hoạch mà Tô Lăng đã nghĩ xong trong lòng từ khi ở trong mật thất tinh thần bí động, quyết định dùng khối trì bao bọc tiến hóa ngọc âm, dùng để thăm dò từ trường phòng ngự của Từ Thanh Sơn. Bởi vậy, sau khi nghe thần tính Từ Thanh Sơn hỏi, hắn đã sớm có câu trả lời, cười đáp, không sai. Viên ngọc này tên là Tạo Hóa Ngọc, chia làm âm dương hai khối. Khối trong tay ngươi là âm ngọc, có thể giúp sinh linh tăng trưởng trí tuệ và tinh thần, mà dương ngọc thì có thể giúp sinh linh tăng cường nhục thân. Đáng tiếc, ngươi chỉ có âm ngọc mà không có dương ngọc. Cái gọi là cô âm bất sinh, độc dương bất trưởng. Lý lẽ thế gian đều coi trọng sự hòa hợp âm dương. Ngươi đây chỉ có âm, không có dương, dùng tất sẽ tổn hại nhục thân, ta nói có đúng không? Hắn đặt cho tiến hóa ngọc một cái tên gần gũi hơn với phong cách cổ quốc phương Đông và sử dụng lý lẽ âm dương, nói ra tác dụng và tác hại của tiến hóa ngọc âm. Thần tính nhân cách Từ Thanh Sơn, mặc dù không gặp mặt với nhân cách nhân tính, nhưng ký ức trước khi hai loại nhân cách phân liệt là chung. Bởi vậy, những năm này Từ Thanh Sơn tìm tòi về công dụng của thần niệm ngọc, nhân cách thần tính Từ Thanh Sơn tự nhiên cũng hiểu rõ. Khi Tô Lăng không hề lưu luyến đem thần niệm ngọc trả lại cho lão, cũng nói đúng ra tác dụng của thần niệm ngọc. Cho dù là thần tính Từ Thanh Sơn tuyệt đối lý trí cũng không có bất kỳ sự hoài nghi nào. Lão chau mày nói, ngươi làm sao biết những điều này? Ngươi nói với ta những điều này với mục đích gì? Ta làm sao biết ngươi không cần quan tâm? Tô Lăng lại khẽ cười, nói, về phần nói với ngươi những điều này, tự nhiên là thấy ngươi thực lực không tệ, muốn liên hợp với ngươi cùng đi cướp đoạt tiến hóa ngọc dương. Cướp đoạt tiến hóa ngọc dương? Nghe Tô Lăng nói, thần tính Từ Thanh Sơn lại nhíu mày, không nói đến việc ngươi nói là thật hay giả, cho dù là thật, tại sao ta phải cùng ngươi đi cướp đoạt tiến hóa ngọc dương? Chẳng lẽ ngươi không muốn tiến thêm một bước sao? Tô Lăng nghe thần tính Từ Thanh Sơn nói, cười nói, ngươi bề ngoài nhìn khoảng 70, 80 tuổi, nhưng ngươi đã sử dụng tiến hóa ngọc âm để tăng trí lực tinh thần trong một thời gian dài, tuổi thật hẳn là nhỏ hơn so với vẻ ngoài. Mà thần niệm môn của các ngươi lại đã thành lập rất nhiều năm, điều này nói rõ ngươi đã thu được tiến hóa ngọc âm từ khi còn rất nhỏ. Nhưng thực lực của ngươi bây giờ, mạnh thì mạnh thật, nhưng vẫn không thoát khỏi gông cùm xiềng xích của thế tục, tiến hóa ngọc âm này trong tay ngươi có thể coi là Minh Châu bị bụi phủ. Hừ, nói như thể thực lực của ngươi đã vượt ra khỏi gông cùm xiềng xích của thế tục vậy. Thần tính Từ Thanh Sơn lạnh lùng hừ một tiếng, mở miệng châm chọc, ngươi mặc dù biết nhiều, nhưng cho dù là âm ngọc hay dương ngọc đều không nằm trong tay ngươi. Ta thấy ngươi mới là người thống khổ nhất, thế nào, cảm giác nhìn thấy mà không chiếm được. Nếu ta thống khổ, vừa rồi sao có thể dễ dàng trả tiến hóa ngọc âm cho ngươi như vậy? Tô Lăng đối với sự mỉa mai của thần tính Từ Thanh Sơn không hề để ý, cười nói, Từ môn chủ,
việc của mình rõ ràng nhất. Ngươi mặc dù nắm giữ tiến hóa ngọc âm, một tay sáng lập thần niệm môn, cũng đã đi đến độ cao như ngày hôm nay. Nhưng, cơ thể này của ngươi còn bao nhiêu năm để sống? Tiến hóa ngọc âm đối với thân thể tổn thương, mặc dù sau đó đều có thể từ từ hồi phục, nhưng kỳ thật mỗi lần đều sẽ để lại một tia tổn thương không đáng kể. Tích tiểu thành đại, mấy chục năm xuống, trạng thái thân thể của ngươi như thế nào, tin tưởng chính ngươi rõ ràng nhất. Với tình trạng như vậy, ngươi còn dám lợi dụng tiến hóa ngọc âm để tăng cường bản thân sao? Đồng thời, ngươi đoán xem, tại sao ta lại không hề lưu luyến đem tiến hóa ngọc âm trả lại cho ngươi? Nói đến câu cuối, Tô Lăng trên mặt lộ ra một nụ cười như có như không. Mà nghe xong lời nói này của Tô Lăng, nhìn nụ cười như có như không trên mặt đối phương, thần tính từ Thanh Sơn lập tức rơi vào trầm mặc. Quả thực, dưới sự phóng xạ của thần niệm ngọc trong mấy chục năm, thân thể của lão kỳ thật đã không còn tốt nữa. Thần tính nhân cách từ Thanh Sơn, sở dĩ bức thiết muốn tăng cường thực lực, chính là mong đợi tinh thần ý thức trong quá trình không ngừng tăng lên, có thể một ngày kia rời khỏi thân thể mà vẫn có thể sống sót. Đáng tiếc, thân thể của lão bây giờ đã không chịu nổi gánh nặng. Khi còn trẻ, lão lợi dụng thần niệm ngọc tu hành, tăng trí lực tinh thần, suy giảm thân thể rất nhanh liền có thể hồi phục, sau đó bắt đầu lần tiếp theo lợi dụng thần niệm ngọc tu hành. Nhưng theo việc không ngừng lợi dụng thần niệm ngọc tu hành, trí lực tinh thần của lão mặc dù không ngừng tăng lên, nhưng thân thể lại càng ngày càng kém, thời gian cần thiết để hồi phục cũng càng ngày càng lâu. Cho đến bây giờ, 56 tuổi, lão bề ngoài nhìn đã 70, 80 tuổi. Mà ở độ tuổi này, lão đã không dám lại lợi dụng thần niệm ngọc tu hành. Điều này khiến thần tính từ Thanh Sơn lâm vào một vòng lặp vô hạn. Lão muốn tiếp tục tăng trí lực tinh thần, đem trí lực tinh thần tăng lên đến một mức độ thuế biến lần nữa, có thể rời khỏi thân thể mà vẫn tự do sống sót, lão phải tiếp tục lợi dụng thần niệm ngọc để tu hành. Nếu không, từng chút tu hành thanh tĩnh công chỉ sợ chết già cũng không thể khiến trí lực tinh thần lại phát sinh thuế biến. Nhưng nếu tiếp tục lợi dụng thần niệm ngọc tu hành, thân thể của lão chỉ sợ cũng không thể kiên trì đến khi thuế biến lần nữa. Ở vào hoàn cảnh xấu hổ này, Tô Lăng xuất hiện, sự tồn tại của tiến hóa ngọc dương đơn giản chính là đâm trúng nhu cầu lớn nhất của lão. Tuy nhiên, lão thành tinh, tự nhiên sẽ không biểu hiện ra ngoài, thế là lão mới có bộ dáng không có hứng thú vừa rồi. Vì chính là lấy tư thái vô dục tắc cương để đàm phán với Tô Lăng. Nhưng Tô Lăng biết rõ nội tình của lão, một câu liền đâm xuyên trạng thái hiện tại của lão. Hơn nữa, bộ dáng cao thâm khó dò của đối phương cũng khiến lão cực kỳ để ý. Thế là, thần tính từ Thanh Sơn sau khi trầm mặc một lát, lạnh giọng nói, cho dù tình trạng thân thể hiện tại của ta không thể lạc quan, ta cũng đều có thể trực tiếp đi tìm người nắm giữ tiến hóa ngọc dương để tìm kiếm hợp tác, tại sao phải liên hợp với ngươi? Lão vẫn muốn lợi dụng ưu thế của bản thân, chiếm thế chủ động. Nhưng mà, lời nói tiếp theo của Tô Lăng lại triệt để dập tắt ý nghĩ này của lão. Bởi vì ngươi không biết tiến hóa ngọc dương ở đâu, chỉ có ta biết. Chỉ thấy Tô Lăng khẽ cười, lại nói, hơn nữa, với năng lực của ngươi, cho dù có thể tìm thấy kẻ đang quản lý tiến hóa ngọc dương kia, ngươi cũng không làm được gì. Âm ngọc có thể tăng trưởng trí tuệ tinh thần, nhưng sẽ làm suy giảm thân thể, mà dương ngọc thì ngược lại, có thể tăng trưởng nhục thân cường đại, nhưng lại làm mất đi ý thức. Ngươi cảm thấy, một người sau khi bị mất đi ý thức, sẽ biến thành dạng gì? Ý thức bị mất đi sau sẽ biến thành dạng gì? Nghe Tô Lăng nói vậy, thần tính từ Thanh Sơn lập tức khẽ giật mình. Trước đó lão quả thực không nghĩ tới vấn đề này, dù sao lão cũng chỉ vừa mới biết đến sự tồn tại của Dương Ngọc. Hiện tại, nghe Tô Lăng nói, lão cẩn thận suy nghĩ một chút. Ý thức là nơi linh trí của con người, nếu không có ý thức, vậy thì không khác gì động vật ăn lông ở lỗ. Cứ như vậy, mê hồn đại pháp của lão đầu tiên liền không có tác dụng. Dù sao, đến ý thức cũng không có, dùng lời nói của cổ quốc, chính là không có hồn phách, vậy thì mê cái gì? Như vậy, lão chỉ có thể dùng niệm lực để tác chiến. Nhưng niệm lực tác chiến có cực hạn, từ trường phòng ngự của niệm lực cũng không phải là vô địch, một khi vượt quá cực hạn chịu đựng cũng sẽ vỡ vụn. Mà một khi vỡ vụn, thân thể yếu ớt của lão bại lộ trước một quái vật bị tiến hóa ngọc dương không ngừng cường hóa, không có linh trí, quả nhiên là chết ngay lập tức. Ngoài ra, tiền đề này vẫn phải là lão biết tiến hóa ngọc dương ở đâu. Nếu không, lão đến tìm cũng không tìm thấy. Nghĩ đến đây, thần tính từ Thanh Sơn nhìn Tô Lăng, nói, ngươi muốn hợp tác như thế nào? Cuối cùng, lão vẫn lựa chọn thỏa hiệp. Đối phương biết tình huống của lão, mà lão đối với nội tình của đối phương hoàn toàn không biết gì. Đây nhất định là một cuộc đàm phán bị động. Chờ thân thể ta khôi phục rồi nói sau. Thấy thần tính từ Thanh Sơn thỏa hiệp, Tô Lăng khẽ cười, giọng điệu lười biếng nói, ta đói rồi, gọi đầu bếp trong môn của các ngươi chuẩn bị thật nhiều đồ ăn. Được, thần tính từ Thanh Sơn trầm mặc một lát, cuối cùng vẫn đáp ứng. Sau đó, lão liền bay rời khỏi đỉnh núi này, trở về đỉnh núi nơi có thần niệm môn. Mà Tô Lăng cũng cười cất bước, chậm rãi đi theo con đường lúc đến để trở về. Vừa đi, hắn vừa nghĩ đến cái bánh vẽ mà hắn đã vẽ cho đối phương, suy nghĩ xem tiếp theo nên làm gì. Kỳ thật, hắn không biết Dương Ngọc ở đâu. Tất cả những điều vừa rồi, chẳng qua là dựa trên thông tin về tiến hóa ngọc âm, duy khí không trọn vẹn này, bịa đặt ra mà thôi. Tiến hóa ngọc dương hẳn là có. Công năng đoán chừng hẳn là cũng giống như hắn nói, không sai biệt lắm.
Nhưng bây giờ tiến hóa Ngọc Dương ở góc nào của thế giới này, hoặc là trong tay nhân loại hay động vật nào, Tô Lăng căn bản không biết. Tuy nhiên, lợi dụng sự chênh lệch thông tin giữa hai bên, hắn vẫn hù dọa được thần tính Từ Thanh Sơn. Đương nhiên, hắn lợi dụng sự chênh lệch thông tin đều là dựa trên thông tin về tiến hóa Ngọc Âm, duy khí không trọn vẹn này mà hệ thống cung cấp, có thể thuận thế suy diễn ra, không liên quan đến năng lực bản thân toàn chi nhìn trộm thông tin. Cho nên, ngược lại cũng không cần lo lắng bị trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát phát hiện. Về phần tiếp theo làm thế nào, đi một bước tính một bước thôi. Nếu có kế hoạch chu toàn, vậy thì không gọi là bánh vẽ. Dù sao thời hạn nhiệm vụ còn dư dả, đến trước mắt mới trôi qua chưa đến 1 năm rưỡi, còn có 8 năm rưỡi thời gian nhiệm vụ, từ từ tìm là được. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng cũng không nghĩ nhiều nữa, nhanh chóng đi về phía đỉnh núi nơi có thần niệm môn. "Tiến sĩ, ngài đã đi đâu?" Khi Tô Lăng đi vào phòng ăn, Tiểu Điệp, người vẫn luôn chờ ở đó, lập tức mang theo một chút giọng nghẹn ngào, nhanh chóng lao về phía hắn. Tiểu Điệp chỉ mới 11 tuổi, mặc dù tâm trí thành thục hơn so với những đứa trẻ bình thường, nhưng một mình ở nơi đất khách quê người, người quen duy nhất lại cả ngày không thấy bóng dáng, cô ngoài mặt không có gì khác thường, nhưng khi Tô Lăng xuất hiện, cô vẫn thể hiện sự yếu đuối của một đứa trẻ 11 tuổi. "Không có việc gì, Tiểu Điệp đừng khóc, ta chỉ là đi làm một số việc." Vỗ về phía sau lưng Tiểu Điệp, Tô Lăng nhẹ giọng an ủi. Đồng thời, hắn nhìn về phía đại đường của phòng ăn, trên bàn đã bày đầy đồ ăn, đồng thời còn đang không ngừng được mang lên. Thần tính Từ Thanh Sơn sau khi trở về từ ngọn núi có tinh thần bí động, liền theo phân phó của hắn, ra lệnh cho phòng ăn làm lại một bàn đồ ăn. Mà trước đó, một đám môn nhân bị thần tính Từ Thanh Sơn thôi miên, bao gồm cả Vương Tĩnh Văn và Tiểu Điệp, trong quá trình này kỳ thật vẫn luôn không được giải trừ thôi miên. Cho đến khi thần tính Từ Thanh Sơn trở về, mới giải trừ cho đám người. Bởi vậy, trong trí nhớ của Vương Tĩnh Văn và Tiểu Điệp, thần tính Từ Thanh Sơn chưa từng rời khỏi phòng ăn. Sau đó, mọi người trong phòng ăn lần lượt ăn xong rồi rời đi, thần tính Từ Thanh Sơn cũng rời khỏi phòng ăn sau khi ăn xong, chỉ còn Vương Tĩnh Văn và Tiểu Điệp còn ở lại phòng ăn. Vương Tĩnh Văn vẫn luôn khuyên Tiểu Điệp ăn trước, nhưng Tiểu Điệp không ăn, một mực hỏi Vương Tĩnh Văn, "Tiến sĩ đã đi đâu?" Trong quá trình này, phòng ăn bắt đầu mang đồ ăn lên lần nữa. Điều này lập tức khiến Vương Tĩnh Văn và Tiểu Điệp sửng sốt một chút. Mà đúng lúc này, Tô Lăng cũng vừa vặn đi vào phòng ăn. Thế là, liền phát sinh một màn vừa rồi. "Anh đi đâu vậy? Lần sau trước khi có việc gì, vẫn nên nói với Tiểu Điệp một tiếng." Vương Tĩnh Văn cũng đi về phía hai người, nhíu mày nói, "Được rồi, ăn cơm trước đi. Vì chờ anh, nha đầu này một mực chưa ăn cơm." Ân. Đối mặt với lời nói của Vương Tĩnh Văn, Tô Lăng mỉm cười gật đầu. Đối với tình huống xảy ra ở đây, kỳ thật trong đầu hắn bản thân toàn chi đều có phản hồi. Hắn lúc này lại vỗ nhẹ phía sau lưng Tiểu Điệp, nói, "Đi, đi ăn cơm." Tiểu Điệp sau khi phát tiết một phen, cũng thu lại dáng vẻ trẻ con, khẽ gật đầu, hai người đi tới trước bàn dài ngồi xuống. "Sư phụ gọi phòng ăn làm lại bàn đồ ăn này, hóa ra là vì anh." Vương Tĩnh Văn lại đi tới, ngồi xuống trước mặt Tô Lăng và Tiểu Điệp, sau đó nhìn một bàn đồ ăn, vẻ mặt bừng tỉnh đại ngộ, đây chính là đãi ngộ của cơ duyên nhân sao? Nghe cô nói, Tô Lăng không nói gì, đầu tiên là gắp cho Tiểu Điệp rất nhiều đồ ăn, sau đó liền bắt đầu ăn như hổ đói. Bị tiến hóa Ngọc Âm làm suy giảm trung bình 20 điểm 3 loại thuộc tính thân thể, hắn lúc này rất cần bổ sung dinh dưỡng. Chỉ thấy đồ ăn trên một bàn, nhanh chóng bị Tô Lăng giải quyết trong chốc lát, chỉ một lúc sau, bên cạnh hắn liền chất đầy một chồng đĩa. Vương Tĩnh Văn đối diện, thấy cảnh này, lông mày có chút nhăn lại. Từ nhỏ lớn lên trong môn phái, cô chưa từng thấy qua tướng ăn như vậy. Cũng ngay khi cô nhíu mày, đột nhiên, Tô Lăng đang ăn như hổ đói khẽ giật mình, cả người trì trệ. Một đoạn thông tin phản hồi khiến Tô Lăng kinh ngạc, bỗng nhiên xuất hiện trong đầu hắn. Matthew, Herbert, Wade, ba người mà ký chủ ngâm trong tầng hầm biệt thự trang viên ngoại ô New York, tốc độ chữa trị thân thể xuất hiện dị thường, đang được chữa trị nhanh chóng. Đây là, nhìn dòng thông tin này, Tô Lăng vô thức nhíu mày. Matthew, Herbert, Wade, ba người vẫn luôn bị hắn ngâm trong biệt thự trang viên ngoại ô New York, duy trì sinh cơ cơ bản, sao đột nhiên tốc độ chữa trị lại dị thường, đang được chữa trị nhanh chóng. Theo lý thuyết, đây là chuyện căn bản không thể xảy ra. Mặc dù bên phía Eric có người tiến hóa dị năng tồn tại, có lẽ sẽ có dị năng chữa trị người, nhưng mấu chốt là bên phía Tô Lăng, năng lực bản thân toàn chi một chút cũng không nhận được bất kỳ tín hiệu trị liệu nào. Nếu thật sự bị người tiến hóa dị năng có dị năng trị liệu chữa khỏi, bên phía hắn hẳn là sẽ có phản hồi mới đúng. Ít nhất sẽ phản hồi ra ai đã chữa trị cho họ. Nhưng năng lực bản thân toàn chi trong đầu Tô Lăng không có bất kỳ phản hồi nào khác, tựa như đột nhiên xuất hiện một đoạn thông tin về việc chữa trị dị thường, đang được chữa trị nhanh chóng. Điều này khiến Tô Lăng cảm thấy có chút kỳ quái. Thế nào, đồ ăn không hợp khẩu vị? Nhìn Tô Lăng đang ăn như hổ đói, đột nhiên dừng lại. Vương Tĩnh Văn ở đối diện hắn mở miệng hỏi. Không phải, đột nhiên nhớ tới một số việc mà thôi. Tô Lăng nghe Vương Tĩnh Văn nói, mỉm cười lắc đầu, sau đó tiếp tục ăn như hổ đói. Cho dù có chút kỳ quái về tình huống bên phía Matthew và những người khác, nhưng hắn hiện tại đang ở cổ quốc phương Đông xa xôi, muốn đi xem xét chuyện gì đã xảy ra cũng là điều không thể. Cho nên, không bằng ở đây trước khôi phục ba loại thuộc tính thân thể,
sau đó dùng năng lực bản thân toàn chi để quan sát từ xa một phen thì tốt hơn. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng không nghĩ nhiều nữa, chuyên tâm ăn đồ vật. Sau một trận cuồng ăn, đem đồ ăn trên bàn mà phòng ăn mới làm xong ăn gần hết, Tô Lăng lúc này mới dưới sự chỉ dẫn của Vương Tĩnh Văn trở về phòng khách mà thần niệm môn đã chuẩn bị cho hắn. Trong một khoảng thời gian tiếp theo, Tô Lăng mỗi ngày đều dùng việc ăn ngủ để khôi phục thuộc tính thân thể bị suy giảm. Ba loại thuộc tính thân thể của hắn vốn đã cao, cho dù bị suy giảm, bây giờ vẫn còn trung bình 10 điểm. Với thể lực 10 điểm, tốc độ hồi phục của hắn rất nhanh, gần như một ngày là có thể hồi phục 1 điểm. Hơn nữa, theo việc không ngừng hồi phục, giá trị không ngừng tăng lên, sức hồi phục của hắn giống như quả cầu tuyết, càng lăn càng nhanh. Chỉ trong vòng 10 ngày ngắn ngủi, ba loại thuộc tính thân thể của hắn đã khôi phục về trạng thái đỉnh phong trung bình 30 điểm. Khi ba loại thuộc tính thân thể trị số hoàn toàn khôi phục, loại bỏ dấu ngoặc, Tô Lăng nhìn thuộc tính thân thể trước mắt một chút. Thuộc tính: lực lượng 30.17, nhanh nhẹn 29.92, thể lực 28.63, trí lực 20.23, tinh thần 20.23. Thuộc tính trí lực và tinh thần của hắn, sau khi lợi dụng tiến hóa ngọc âm để tu hành, đã tăng trọn vẹn 17 điểm, đã vượt qua đại quan 20. Khi thuộc tính trí lực và tinh thần của Tô Lăng đột phá đến 10 điểm, hắn đã nhận ra sự thay đổi của ngũ quan và tinh thần. Đầu tiên, sau khi thuộc tính trí lực đột phá 10 điểm, ngũ quan của hắn trở nên vô cùng nhạy cảm, có chút giống trong hiện thực, sau khi hắn dùng siêu duy năng lượng để chữa trị và cường hóa siêu giác quan. Tiếp theo, sau khi tinh thần của hắn đột phá 10 điểm, hắn cảm thấy ý thức của mình ẩn ẩn đã có thể vượt qua gông cùm xiềng xích của đại não, chiếu rọi sự vật trong phạm vi nhất định xung quanh. Điều này khiến Tô Lăng nhớ đến năng lực ý thức chú ý từ xa của giáo hoàng xuyên không chu chiếu ở thế giới trước. Mà Từ Thanh Sơn ở thế giới này, kỳ thật cũng có thể làm được ý thức ly thể chú ý người khác, hơn nữa khoảng cách còn xa hơn nhiều so với giáo hoàng xuyên không chu chiếu ở thế giới trước. Đương nhiên, những năng lực mới này kỳ thật đối với hắn mà nói cũng không có ích lợi gì. Có năng lực bản thân toàn chi, những biến hóa về giác quan và ý thức này chỉ có thể coi là thêm hoa trên gấm. Sau đó, khi trí lực và tinh thần lại đột phá đến 20 điểm, ngoại trừ việc khiến nội thị sâu tầng của Tô Lăng phóng đại đến cấp độ gen, liền không có biến hóa khác. Đối với điều này, Tô Lăng tính toán trong lòng, muốn có sự thay đổi, chỉ sợ phải đợi khi giá trị phá trăm. Tô Lăng hoài nghi lực lượng tinh thần của Từ Thanh Sơn có thể lượng biến gây nên chất biến, chính là lực lượng tinh thần nếu như chuyển hóa thành giá trị của người chơi, đoán chừng là đột phá đại quan 100. Tuy nhiên, đây chỉ là suy đoán của hắn, cụ thể có phải hay không còn phải đợi nghiệm chứng. Khi ba loại thuộc tính thân thể của Tô Lăng khôi phục không lâu sau, thần tính Từ Thanh Sơn liền không thể chờ đợi được tìm đến hắn. Thân thể của ngươi đã khôi phục, bây giờ có thể nói được rồi. Phòng khách nơi Tô Lăng ở, thần tính Từ Thanh Sơn lạnh giọng hỏi. Trong hơn 10 ngày này, nhân cách thần tính của lão không chuyển hóa thành nhân cách nhân tính. Thực lực của chúng ta bây giờ, cho dù liên thủ cũng không đủ đối phó với tên kia. Tô Lăng, người căn bản không biết Dương Ngọc ở đâu, giọng điệu nhàn nhạt tiếp tục đánh trống lảng, vẫn nên tăng thực lực lên trước. Thế nào, ngươi lại cho ta mượn tạo hóa âm ngọc dùng một lát, ta dạy cho ngươi khống chế yêu ma lực, thế nào? Ân, thần tính Từ Thanh Sơn, vốn dĩ nghe Tô Lăng lại đánh trống lảng, lông mày liền muốn nhăn lại. Nhưng khi nghe xong lời nói phía sau của Tô Lăng, lão không khỏi khẽ động trong lòng. Lão đồng ý hợp tác với Tô Lăng, cũng là vì thân thể đã không kịp để lão tiếp tục tăng lên, muốn tìm kiếm tạo hóa dương ngọc để tăng cường thân thể, từ đó có được nhiều thời gian hơn. Mà nắm giữ cái gọi là yêu ma lực cũng là một trong những con đường. Dù sao đều là tăng cường độ mạnh của thân thể. Thần tính Từ Thanh Sơn mặc dù không coi trọng những yêu ma kia, cho rằng những yêu ma này trước mê hồn đại pháp của lão không có chút sức chống cự nào. Nhưng nếu có thể tăng cường độ mạnh của thân thể, trì hoãn thời gian của cơ thể này, cũng có thể coi là một biện pháp. Nghĩ đến đây, thần tính Từ Thanh Sơn hơi nheo mắt nói, ngươi hiểu cách khống chế yêu ma lực sao? Lần đầu tiên chúng ta gặp mặt, ta không phải đã thể hiện qua rồi sao? Tô Lăng cười nói, yên tâm, ta trước dạy ngươi trực tiếp nhất, có hiệu quả nhất, có hiệu quả ngươi lại mượn tạo hóa âm ngọc cho ta, như vậy tổng có thể được chứ? Nghe Tô Lăng nói vậy, thần tính Từ Thanh Sơn suy nghĩ một chút, cuối cùng gật đầu. Đối với việc tăng cường độ mạnh của thân thể, lão thực sự rất khao khát. Thậm chí, lão còn từng lặng lẽ đến phía Eric, thi triển mê hồn đại pháp mê hoặc những yêu ma kia, hỏi thăm cách tăng cường độ mạnh của thân thể. Đáng tiếc, những yêu ma kia mặc dù có năng lực biến thân, nhưng đều là kích phát khi gặp nguy cơ sinh tử, không hiểu nguyên lý ảo diệu bên trong, điều này khiến lão không hỏi ra được gì. Hiện tại, nghe Tô Lăng tự tin như vậy, lão lập tức đồng ý. Dù sao là có hiệu quả sau mới mượn tạo hóa âm ngọc, hơn nữa bây giờ lão cũng không thể lợi dụng tạo hóa âm ngọc, không bằng lấy ra đổi chút đồ vật thực tế. Được, vậy kính xin Từ môn chủ ngồi xuống. Tô Lăng thấy Từ Thanh Sơn đồng ý, lập tức mở miệng nói, Từ môn chủ lực lượng tinh thần đã thuế biến qua, so sánh nội thị sâu tầng không thành vấn đề chứ. Hắn chuẩn bị trước dạy Từ Thanh Sơn cách kích phát lực lượng cấp độ gen. Với sức mạnh tinh thần mạnh mẽ của Từ Thanh Sơn, muốn làm được nội thị sâu tầng đến cấp độ gen nghĩ đến vấn đề cũng không lớn. Chỉ cần dạy đối phương kích phát lực lượng cấp độ gen, liền có thể trong nháy mắt khiến đối phương nắm giữ sức mạnh gen. Đương nhiên, bởi vì là nhảy qua giai đoạn thứ nhất, trực tiếp bắt đầu giai đoạn thứ hai.
Từ Thanh Sơn sau khi kích phát cấp độ gen giai đoạn thứ hai, cường độ thân thể mặc dù sẽ bởi vì chuỗi gen được kích phát mà có thể tăng lên, nhưng xét về tổng thể chắc chắn là không bằng làm từng bước, từ giai đoạn thứ nhất chậm rãi đến giai đoạn thứ hai tiến hóa giả. Hơn nữa, đối phương không có năng lực bản thân toàn chi, chọn được chuỗi gen gì cũng hoàn toàn là nhìn vào vận mệnh. Tô Lăng quyết định đánh đổi bí mật gen biến giai đoạn thứ hai để giành lấy cơ hội sử dụng lại tiến hóa Ngọc Âm với Từ Thanh Sơn. Quả nhiên không ngoài dự liệu. Với trí lực và tinh thần đã trải qua quá trình thuế biến, Từ Thanh Sơn dưới sự chỉ dẫn của Tô Lăng, nhanh chóng nắm vững năng lực nội thị sâu tầng đến tận cấp độ gen. Tuy nhiên, đứng trước vô số chuỗi gen phức tạp, Từ Thanh Sơn rơi vào tình thế khó khăn khi phải lựa chọn, không biết nên chọn chuỗi gen nào. Cuối cùng, Từ Thanh Sơn không mạo hiểm lựa chọn, mà thoát ra khỏi trạng thái cấp độ sâu nội thị, cung kính hỏi Tô Lăng, những xiềng xích kia là gì vậy, nên chọn cái nào? Tô Lăng dĩ nhiên không thể tiết lộ toàn bộ, chỉ nhẹ nhàng đáp, đó chính là những lựa chọn huyết mạch yêu ma lực. Ngươi chọn huyết mạch nào, sẽ nhận được loại yêu ma lực đó. Nhưng cụ thể phân biệt huyết mạch nào mạnh thì phải dựa vào cảm giác của ngươi thôi. Nghe Tô Lăng giải thích, Từ Thanh Sơn cau mày suy nghĩ một lát, rồi lại chìm vào trạng thái cấp độ sâu nội thị. Một lát sau, bò, một tiếng bò giống vang lên bất ngờ. Chỉ chốc lát sau, Tô Lăng rời khỏi khách phòng, hướng về tinh thần bí động mà đi. Cùng lúc đó, Tô Lăng ở phía xa cổ quốc phương Đông, tại thần niệm môn không ngừng mượn tiến hóa Ngọc Âm để tu hành, gia tăng lực lượng tinh thần. Tình hình ở Eric sau hơn 10 ngày lên men, càng diễn biến càng kịch liệt. Ban đầu, chỉ có nhóm người được coi là thánh mẫu ở Eric du hành, kháng nghị, yêu cầu chính phủ Eric phải xin lỗi, đồng thời bảo vệ quyền lợi của nhóm tiến hóa giả. Nhưng theo thời gian, dần xuất hiện những tiến hóa giả không phải người tốt. Những tiến hóa giả sở hữu sức mạnh và tốc độ vượt trội so với người thường, lợi dụng năng lực để làm những điều sằng bậy, ức hiếp người bình thường. Các video tương tự bắt đầu lan truyền chóng mặt trên mạng. Mặc dù có những kẻ cố tình thêm dầu vào lửa, nhưng không thể phủ nhận, phương pháp này rất hiệu quả. Mâu thuẫn xã hội lập tức từ chỗ chỉ có tiến hóa giả và chính phủ, nay đã thêm cả người bình thường và tiến hóa giả. Ba bên dây dưa rất sâu, không thể nói rõ ai đúng ai sai, lại thêm những kẻ có dã tâm đứng sau thao túng, khiến cho người bình thường ở Eric cũng có những tiếng nói phản đối tiến hóa giả. Trong bối cảnh đó, cục chỉnh đốn một lần nữa xuất hiện, đưa ra khái niệm muốn hợp nhất và quy phạm quản lý tiến hóa giả. Khái niệm này vừa đưa ra, lập tức nhận được sự ủng hộ của không ít người bình thường phản đối tiến hóa giả. Đáng tiếc, đúng lúc này, trên mạng lại xuất hiện video cục chỉnh đốn bạo lực chấp pháp, khiến tiếng nói phản đối dần lấn át sự ủng hộ. Vì thế, cục chỉnh đốn trên dưới có thể nói như đứng trên đống lửa. Nhưng rất nhanh, cục chỉnh đốn liền nghĩ ra một biện pháp mới. Đó chính là tạo ra anh hùng. Sau khi cục chỉnh đốn thất bại trong việc dẫn dắt dư luận, Niu Thành bỗng nhiên xuất hiện rất nhiều anh hùng đả kích tội phạm. Những anh hùng này đều sở hữu sức mạnh và tốc độ vượt trội hơn người thường. Lợi dụng ưu thế đó, những anh hùng này liên tục đả kích tội phạm, cộng thêm sự tuyên truyền không ngừng của truyền thông. Dần dần, người dân bản địa bắt đầu bị tẩy não bởi những anh hùng này, trở nên tôn sùng họ. Sau đó, những anh hùng nổi tiếng và có nhân khí cao nhất đã liên hợp lại, cùng nhau thành lập một tổ chức. Tổ chức này được gọi là Liên minh Tiến hóa giả. Cùng thời điểm đó, Niu Thành, vùng ngoại ô, trong tầng hầm ngầm của một trang viên biệt thự, ngâm mình trong bể dinh dưỡng, Matthew, Herbeck và Wade vốn bị đốt cháy đến mức trông như những khối than cốc. Đột nhiên, lớp vỏ cháy đen bên ngoài ba người, trong dịch dinh dưỡng bắt đầu rắc rắc vỡ ra và bong tróc. Sau khi lớp vỏ cháy đen này bong ra, ba người lộ ra một thân thể mới, hoàn toàn trần trụi, nhưng lại giống hệt như trước đây. Bang, một tiếng động lớn vang lên, Nha mở cửa sắt tầng hầm, từ trên đi xuống. Như thường lệ, hắn chuẩn bị kiểm tra tình trạng của ba người, nhưng rất nhanh, hắn giữ người lại. Sau đó, hắn mở to mắt, nhìn về phía bể dinh dưỡng, Matthew, Herbeck và Wade với thân thể mới sau khi lớp vỏ cháy đen bong tróc, kinh ngạc tột độ. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Trước hiện tượng kỳ lạ này, Nha vừa chấn động, vừa vội vàng xoay người rời khỏi tầng hầm, lên mặt đất gọi điện thoại cho Tô Lăng. Tiến sĩ, Matthew, Herbeck và Wade, bọn họ tỉnh lại rồi. Hơn nữa, họ dường như đã có được một cuộc sống mới. Ngay câu đầu tiên, Nha đã không thể chờ đợi được mà báo cáo với Tô Lăng. Tuy nhiên, ngay khi hắn đang nói chuyện với Tô Lăng, trong tầng hầm ngầm, Matthew, Herbeck và Wade, những người vừa giành lại được sự sống, đã mở mắt ra ngay trong bể dinh dưỡng. Sau đó, ánh mắt ba người liếc nhìn nhau, trong ánh mắt đều lộ vẻ hưng phấn. Ngay sau đó, Wade, một trong ba người, bắt đầu cử động vai, cuối cùng tách ra một xúc tu thịt, luồn qua khe hở nhỏ phía trên bể dinh dưỡng, sau đó phóng nhanh ra, ấn vào nút mở bể dinh dưỡng bên cạnh. Soạt, cửa bể dinh dưỡng mở ra trong nháy mắt, dịch dinh dưỡng bên trong chảy tràn ra ngoài. Nhưng Wade không hề quan tâm, bước ra khỏi bể dinh dưỡng, đi đến bên cạnh, mở bể dinh dưỡng của Matthew và Herbeck. Soạt, theo hai tiếng nước chảy ào ào. Matthew, Herbeck và Wade đều bước ra khỏi bể dinh dưỡng. Sau đó, ba người cứ thế trần truồng, đi thẳng về phía cửa sắt tầng hầm, sắc mặt không ngừng biến hóa, khi thì hưng phấn, khi thì điên cuồng, khi thì si mê. Toàn bộ cảnh tượng quỷ dị này đều được phản hồi đến Tô Lăng ở phía xa cổ quốc phương Đông,
thông qua năng lực bản thân toàn tri. Nhận thấy tình hình có vẻ quỷ dị, Tô Lăng đang nói chuyện điện thoại với Nha, liền nghiêm túc nói, ngươi lập tức rời khỏi đó ngay. Hả? Sao vậy? Nghe Tô Lăng ra lệnh, Nha không khỏi ngạc nhiên. Đúng lúc này, bịch một tiếng động lớn từ phía sau hắn vang lên. Nha giật mình quay đầu lại, chỉ thấy cửa sắt tầng hầm đã bị hất tung, Matthew, Herbeck và Wade, ba người trần truồng từ tầng hầm chậm chậm bò lên. Thấy cảnh này, Nha không khỏi có chút ngạc nhiên. Ba tên này sao lại tỉnh lại nhanh như vậy? Còn nữa, làm thế nào mà chúng thoát ra khỏi bể dinh dưỡng được? Hai nghi vấn này lập tức xuất hiện trong lòng Nha. Hắn định tiến lên chào hỏi ba người, nhưng đột nhiên, hắn nhớ lại lời Tô Lăng vừa dặn dò qua điện thoại, bước chân định tiến lên liền khựng lại. Đồng thời, hắn bắt đầu cẩn thận quan sát Matthew, Herbeck và Wade. Rất nhanh, hắn phát hiện ra điểm bất thường. Matthew, Herbeck và Wade, sau khi bò ra khỏi tầng hầm, biểu cảm trên mặt đều có chút không bình thường, hưng phấn, điên cuồng, si mê, vô cùng khoa trương. Tiến sĩ, Matthew, Herbeck và Wade, họ có vẻ hơi lạ, Nha nói với Tô Lăng qua điện thoại. Hả? Không thích hợp ở chỗ nào? Tô Lăng hỏi. Với năng lực bản thân toàn tri, Tô Lăng đương nhiên biết ba người kia có điểm không ổn, sở dĩ hắn hỏi, chẳng qua là mượn lời Nha để hợp thức hóa việc hắn biết được thông tin này, diễn cho trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát xem mà thôi. Còn về lời cảnh báo trước đó của hắn, bởi vì chỉ có một câu bảo Nha lập tức rời đi, không hề đề cập đến sự bất thường của ba người, cho nên cũng không tính là biểu hiện tiên tri. Ba người bọn họ. Nha lập tức kể lại những điểm dị thường của Matthew, Herbeck và Wade cho Tô Lăng nghe. Tô Lăng nghe xong, nghiêm túc nói, theo lẽ thường, bọn họ không thể tự lành được, chắc chắn đã có chuyện gì đó xảy ra, tạm thời không biết là tốt hay xấu, ngươi lập tức rời khỏi đó. Đúng rồi, bánh bao đâu? Bánh bao vào nội thành chơi rồi, tiến sĩ, tôi rời đi, vậy Matthew, Herbeck và Wade thì sao? Nha nghe Tô Lăng bảo hắn rời đi, lập tức có chút do dự. Lần trước bị tập kích, hắn đã hối hận vì thái độ ghét bỏ Matthew, Herbeck và Wade, bởi vậy, lần này hắn có chút do dự, không muốn lại làm điều gì khiến mình phải hối hận nữa. Ta bảo ngươi rời khỏi đó, là để tránh việc bất trắc xảy ra với ngươi, không phải bảo ngươi bỏ chạy, ngươi có thể quan sát bọn họ từ xa. Thấy Nha do dự, Tô Lăng dứt khoát bảo hắn theo dõi ba người kia, vừa có thể khiến hắn không lộ vẻ vô tình, vừa có một lý do hợp lý để kiểm soát hành tung của ba người này. Vâng, nghe Tô Lăng nói vậy, Nha không còn do dự nữa. Sau khi trả lời, hắn liền xoay người bỏ chạy. Mà Matthew, Herbeck và Wade cũng không truy đuổi hắn, mà tiếp tục với vẻ mặt khoa trương, chân truồng đi về một hướng nào đó. Rất nhanh, ba người đã đi đến đường lớn và đến trước một vách núi khá cao. Nha nấp ở phía sau, bí mật quan sát ba người, vốn cho rằng ba người sẽ gặp khó khăn, bởi vì dáng vẻ của ba người lúc này nhìn thế nào cũng không giống người bình thường. Nhưng một lúc sau, Matthew, Herbeck và Wade đối mặt với vách núi, trực tiếp nhảy lên, bật cao mấy mét, sau đó bám vào những mấu đá trên vách núi, thoăn thoắt leo lên. Cảnh tượng này khiến Nha không khỏi ngạc nhiên. Ba tên này rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tự lẩm bẩm xong, Nha vội vàng đuổi theo, cũng thoăn thoắt leo lên vách núi, bám sát phía sau Matthew, Herbeck và Wade. Cùng lúc Nha đang theo dõi Matthew, Herbeck và Wade. Cổ quốc phương Đông, trong thần niệm môn. Anh định đi rồi sao? Trong biệt viện của Vương Tĩnh Văn và Tiểu Điệp. Tiểu Điệp ngạc nhiên nhìn Tô Lăng đến từ biệt, vẻ mặt không nỡ hỏi. Vương Tĩnh Văn bên cạnh cũng lên tiếng giữ lại, đúng vậy, gấp gáp như vậy làm gì, ở lại thêm một thời gian nữa đi. Đối với sự giữ lại của Vương Tĩnh Văn, Tô Lăng chỉ cười lắc đầu, trả lời, không được, Nưu Thành có việc gấp, ta phải lập tức trở về. Nói xong, hắn nhìn về phía Tiểu Điệp, đưa tay xoa đầu cô bé, cười nói, Tiểu Điệp, ở lại đây học cho giỏi, ta về trước đây. Nếu có ai bắt nạt, thì gọi điện cho ta, rõ chưa? Tiểu Điệp nghe Tô Lăng nói, dù rất không nỡ, nhưng vẫn hiểu chuyện gật đầu. Nói đến nước này, Vương Tĩnh Văn cũng không giữ lại nữa, nói, được rồi, nếu anh có việc thì ta cũng không giữ anh lại nữa, anh cứ yên tâm đi, Tiểu Điệp ở đây sẽ không ai dám bắt nạt con bé đâu. Vâng, Tô Lăng nghe vậy, gật đầu. Sau đó, Tô Lăng liền quay người rời đi. Nhưng khi hắn quay người đi, Vương Tĩnh Văn đột nhiên lại lên tiếng, Tiểu Điệp, lập tức đi tu hành đi, tình cảnh này rất thích hợp để tu hành. Nếu có thể giữ được trạng thái tu hành trong lúc thương cảm ly biệt này, thì sau này sẽ khó có ngoại vật nào có thể quấy nhiễu được. Còn về tiến sĩ, ta sẽ thay con tiễn ngài ấy. Vâng. Tiểu Điệp nghe vậy, không khỏi ngạc nhiên, chợt gật đầu nói, vâng, sư phụ. Nói xong, cô bé liền quay người trở về phòng. Những ngày qua ở chung, cô bé và Vương Tĩnh Văn đã trở nên thân thiết hơn, đồng thời, đối với việc tu hành, cô bé rất nghe lời. Sau khi Tiểu Điệp trở về phòng tu hành, Vương Tĩnh Văn liền đi theo Tô Lăng, nói, ta tiễn anh. Tô Lăng quay đầu nhìn cô một cái, vẻ mặt như cười như không. Hai người rất nhanh đã đi đến ngoài sân môn thần niệm môn. Phía trước là thềm đá xuống núi, Tô Lăng quay lại ôm quyền nói với Vương Tĩnh Văn, Vương sư phụ, tiễn đến đây thôi. Nói xong, hắn chuẩn bị quay người xuống núi. Nhưng Vương Tĩnh Văn lại vội vàng gọi, chờ một chút. Khi Tô Lăng dừng lại, nghi hoặc quay đầu nhìn cô, Vương Tĩnh Văn do dự một chút, cuối cùng vẫn hỏi, Vương bác sĩ,
anh và sư phụ ta mấy ngày nay đã nói chuyện gì, có thể tiết lộ cho ta một chút được không? Với tư cách là người tìm được cơ duyên, Vương Tĩnh Văn mấy ngày nay rất tò mò về những gì Tô Lăng và Từ Thanh Sơn đã nói chuyện với nhau. Nhất là cô có thể cảm nhận rõ ràng, trong khoảng thời gian này, lực lượng tinh thần của Tô Lăng đã tăng lên rất nhiều. Thậm chí, cô còn có chút không đoán được lực lượng tinh thần của đối phương rốt cuộc là ở cấp độ nào. Mặt khác, 2 ngày trước cô còn nghe thấy một tiếng bò giống rất lớn trong sơn môn. Nhưng thần niệm môn không hề nuôi bò, điều này cô cực kỳ chắc chắn. Chẳng lẽ có người nhàm chán đến mức bắt chước tiếng bò giống sao? Mà những điều này đều là sau khi Tô Lăng đến mới phát sinh. Cho nên, cô rất muốn biết Tô Lăng và sư phụ của mình rốt cuộc đã nói chuyện gì. Cô hỏi ta, không bằng đi hỏi sư phụ cô. Nghe Vương Tĩnh Văn nói, Tô Lăng mỉm cười, nói, chuyện này vẫn là sư phụ cô nói cho cô thì tốt hơn. Hắn biết, Vương Tĩnh Văn đến tiễn hắn chắc chắn là muốn hỏi về chuyện này. Nhưng những chuyện này, hắn không tiện nói ra. Chẳng lẽ lại nói, cha ngươi có 2 bộ mặt, gần đây còn biến thành bò rồi sao? Cho nên, hắn trực tiếp một câu đuổi khéo đối phương. Quả nhiên, nghe Tô Lăng nói vậy, Vương Tĩnh Văn lập tức há miệng, muốn nói gì đó, nhưng cuối cùng lại không nói nên lời. Rời khỏi thần niệm môn, Tô Lăng không hề dừng lại, trực tiếp bay từ thành phố nơi thần niệm môn tọa lạc đến kinh đô. Sau đó, lại từ kinh đô mua vé máy bay bay thẳng đến New Thành, Eric. Bởi vì đều là mua chuyến bay sớm nhất, nên hắn từ thành phố nơi thần niệm môn tọa lạc bay đến kinh đô, chỉ mất mấy tiếng đồng hồ. Khi hắn ngồi tại sân bay quốc tế kinh đô chờ chuyến bay bay thẳng đến Eric cất cánh, cũng chỉ mới qua 6-7 tiếng. Trong thời gian này, hắn vẫn luôn thông qua năng lực bản thân toàn chi trong đầu, quan sát hành tung của Matthew, Herbeck và Wayne. 3 người này hồi phục quá kỳ lạ, ngay cả năng lực bản thân toàn chi cũng không phát hiện được, mà trạng thái sau khi tỉnh dậy cũng có chút quỷ dị. Điều này khiến Tô Lăng, người luôn quen với việc kiểm soát toàn bộ thông tin, vừa khó chịu, vừa rất tò mò rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Đột nhiên, ngay khi Tô Lăng vừa đợi máy bay, vừa nhắm mắt dưỡng thần, trong đầu thông qua năng lực bản thân toàn chi quan sát hành tung của Matthew, Herbeck và Wade, điện thoại di động của hắn rung lên. Cảm nhận được điện thoại rung, Tô Lăng chậm rãi mở mắt ra, sau đó lấy điện thoại di động ra, liếc nhìn qua, rồi nhận cuộc gọi. Alo, nghe nói ngươi đi rồi. Đầu bên kia điện thoại, giọng nói già nua của Từ Thanh Sơn vang lên, thừa dịp ta đang tu hành, lén lút rời đi, đây chính là câu trả lời của ngươi sao? Ta đã nói rồi, chúng ta bây giờ còn chưa phải là đối thủ của gia hỏa kia, ngươi vẫn nên nâng cao thực lực trước rồi nói sau. Tô Lăng thản nhiên nói, huống chi, người của ta còn ở lại trong môn của ngươi còn sợ ta chạy mất sao? Sau khi dạy Từ Thanh Sơn kích hoạt trạng thái gen biến giai đoạn thứ 2 của tiến hóa giả, Tô Lăng lại một lần nữa nhận được cơ hội sử dụng tiến hóa ngọc âm từ tay đối phương. Sau đó, Tô Lăng lại một lần nữa sử dụng tiến hóa ngọc âm trong tinh thần bí động để tăng lên, những khối trì mà hắn kéo xuống đã được chữa trị lại trong thời gian hơn 10 ngày tĩnh dưỡng. Tuy nhiên, lần này, Tô Lăng chỉ tăng thuộc tính trí lực và tinh thần lên khoảng 15 điểm, để thuộc tính trí lực và tinh thần đạt đến mức 35 điểm. Nguyên nhân làm như vậy là bởi vì hắn cân nhắc đến một chuyện. Đó chính là, những người chơi siêu duy sát như bọn họ, bởi vì là người chơi, nên thân thể mà họ nhập vào trong trò chơi không phải là thân thể ban đầu của họ, cho nên không bị ảnh hưởng bởi tác dụng phụ là 3 loại thuộc tính cơ thể vượt quá nhiều so với trí lực và tinh thần, từ đó sẽ bị dục vọng khổng lồ của cơ thể ảnh hưởng đến tâm trí. Nhưng trí lực và tinh thần thì không chắc. Ý thức của bọn họ vẫn là ý thức của chính họ, điều này có thể thấy rõ từ việc mỗi khi hắn nhận được duy khí mới, hệ thống đều sẽ có thông báo liên quan nhắc nhở hắn rằng ý thức bản thể của hắn là sinh mệnh 3 chiều. Mà trí lực và tinh thần là những thứ thuộc về phương diện ý thức. Cho nên, Tô Lăng không chắc chắn, nếu trí lực và tinh thần tăng lên quá nhiều, vượt xa thuộc tính cơ thể, hắn có bị phân liệt nhân cách hay không. Dù sao, loại chuyện này không có tài liệu tham khảo, cũng không có cách nào kiểm chứng. Người của thế giới trò chơi chắc chắn sẽ bị phân liệt nhân cách, nhìn từ Thanh Sơn là biết. Mà người chơi, trước mắt trình độ của người chơi chưa đạt đến cấp độ này. Cho nên, vì cẩn thận, Tô Lăng lựa chọn ổn định. Trước tiên nâng cao trí lực và tinh thần đến mức không vượt quá nhiều so với thuộc tính cơ thể, sau đó lại cùng nhau tăng lên. Mà sau khi hắn lợi dụng xong tiến hóa ngọc âm để tu hành, đi ra trả lại thanh tiến hóa ngọc âm cho Từ Thanh Sơn, người đã kích hoạt chuỗi gen châu, liền không thể chờ đợi được mà duy trì trạng thái gen biến, tiến vào tinh thần bí động tu hành. Cũng chính lúc này, Tô Lăng nhận được điện thoại của Nha, đồng thời nhận ra tình huống của Matthew, Herbeck và Wade, mới lựa chọn rời đi. Bây giờ, Từ Thanh Sơn gọi điện thoại đến là để hưng sư vấn tội. Tuy nhiên, sau khi nghe Tô Lăng nói xong, Từ Thanh Sơn ở đầu bên kia điện thoại trầm mặc một lát, sau đó mới lên tiếng, "Được rồi. Vậy ta sẽ nâng cao thực lực đến cực hạn của cơ thể hiện tại trước, đến lúc đó ta xem ngươi còn có lý do gì." Nói xong, ông ta liền cúp điện thoại. Từ Thanh Sơn vừa mới kích hoạt trạng thái gen biến, lúc này đang chìm đắm trong niềm vui sướng khi cơ thể trở nên cường tráng hơn rất nhiều, đồng thời có thể tiếp tục lợi dụng tiến hóa ngọc âm để tu hành. Cho nên, sau khi nghe Tô Lăng nói có vẻ hợp lý, cũng không nói thêm gì nữa. Sau khi cúp điện thoại, Tô Lăng liền cất điện thoại di động đi, tiếp tục vừa đợi máy bay, vừa quan sát tình hình của Matthew, Herbeck và Wade trong đầu thông qua năng lực bản thân toàn chi.
Thời gian trôi qua. Rất nhanh, máy bay mà Tô Lăng mua vé đã bắt đầu làm thủ tục lên máy bay. Sau khi hoàn tất quá trình làm thủ tục, máy bay cuối cùng cũng từ từ cất cánh, từ sân bay quốc tế Kinh Đô, bay về phía sân bay quốc tế New Thành, Eric. 12 giờ sau. Sân bay quốc tế New Thành. Một chiếc máy bay xuyên qua tầng mây, từ từ hạ cánh. Một lát sau, trong đám người xuống máy bay, Tô Lăng lẫn vào trong đó, lấy điện thoại di động ra gửi cho Nha một tin nhắn. Không lâu sau khi tin nhắn được gửi đi, điện thoại của hắn liền vang lên. Alo, tình hình thế nào? Tô Lăng hỏi. Hắn kỳ thật vẫn luôn biết rõ tình hình. Matthew, Herbeck và Wade sau khi rời khỏi trang viên biệt thự với biểu cảm khoa trương, liền một đường đi về phía tây Eric. Bây giờ đã gần một ngày trôi qua, ba người đã rời khỏi phạm vi New Thành, đi về phía Phenia Châu. Trong thời gian này, ba người bởi vì đi theo một đường thẳng, phần lớn thời gian đều đi qua rừng cây hoang dã, nên không gây ra quá nhiều sự chú ý. Cho dù trên đường có những người khác đụng phải ba người, cũng bởi vì ba người trần truồng, biểu cảm khoa trương cổ quái mà báo cảnh sát. Nhưng bởi vì ba người đều là tiến hóa giả giai đoạn 1, cường độ cơ thể gấp 7-8 lần người thường, tốc độ hành động rất nhanh, trước khi cảnh sát đến đã rời đi, cho nên cũng không bị bắt. Những tình huống này, Tô Lăng đều biết rõ, hắn gọi điện thoại cho Nha, chẳng qua là muốn thông qua lời nói của Nha, hợp lý hóa việc hắn thu thập được thông tin mà thôi. Tình hình bây giờ vẫn tốt, bất quá, Matthew, Herbeck và Wade, bọn họ vẫn luôn đi về một hướng, không biết là muốn đi đâu. Nha kể lại tình hình cho Tô Lăng nghe. Tô Lăng lại hỏi, ngươi bây giờ mở chia sẻ vị trí trực tiếp đi, ta đã trở về, bây giờ sẽ đến đó ngay. Tiến sĩ, ngài đã trở về rồi sao? Nghe Tô Lăng đã trở về, Nha không khỏi cảm thấy kinh ngạc, Tiểu Điệp vẫn ở lại bên đó sao? Vừa hỏi, hắn vừa mở chia sẻ vị trí trực tiếp. Ừ, Tô Lăng đáp, sau đó nhanh chóng rời khỏi sân bay, bắt một chiếc xe đến vùng ngoại ô. Sau khi xuống xe, trước ánh mắt kinh ngạc của tài xế, hắn đi vào khu đất hoang bên cạnh đường. Khi đi sâu vào khu đất hoang, phát hiện không có người, Tô Lăng bắt đầu tăng tốc, chỉ vài bước, bóng dáng của hắn đã nhanh đến mức chỉ còn lại một vệt mờ. Hơn 3 giờ sau, Phenia Châu, trong một khu đất hoang. Matthew, Herbeck và Wade vẫn trần truồng đi ở phía trước, vẻ mặt điên cuồng khoa trương. Phía sau họ, cách khoảng mấy chục mét, Nha đang bám theo. Hơn một ngày theo dõi, không ăn không uống, khiến sắc mặt hắn không được tốt lắm. Tuy nhiên, là một tiến hóa giả, cơ thể gấp 7-8 lần người thường, hắn vẫn có thể chịu đựng được. Đột nhiên, một cơn gió mạnh bất ngờ thổi đến từ phía sau. Nha bị thổi tóc tai rối bời, nhưng hắn lại cảm nhận được điều gì đó, liền quay đầu nhìn về phía sau. Một bóng dáng quen thuộc sừng sững đứng phía sau hắn. Tiến sĩ, Nha kinh ngạc kêu lên. Tô Lăng thì nhíu mày nhìn về phía trước, nhìn Matthew, Herbeck và Wade, đối với tiếng gọi của Nha, hắn chỉ giơ ngón tay lên, ra hiệu im lặng. Nha vội vàng hiểu ý, ngậm miệng lại. Sau đó, Tô Lăng đứng ở phía sau, quan sát Matthew, Herbeck và Wade một lúc lâu. Nhưng cuối cùng, ngay cả hắn cũng không nhìn ra manh mối gì. Bất đắc dĩ, hắn lắc đầu, vẫn là mang về nghiên cứu lại xem sao. Tô Lăng lớn tiếng gọi về phía trước, Matthew, Herbeck, Wade. Hắn lần lượt gọi tên ba người. Matthew, Herbeck và Wade đang đi ở phía trước, sau khi nghe thấy tiếng gọi của hắn, cơ thể cứng đờ, sau đó chậm rãi quay lại, vẻ mặt điên cuồng nhìn về phía Tô Lăng. Cùng lúc bọn họ quay lại, một tiếng ù ù vang lên, 35 điểm lực lượng tinh thần của Tô Lăng phóng ra, trực tiếp bao phủ ba người. Phù phù, phù phù, phù phù, ba tiếng ngã xuống đất gần như đồng thời vang lên. Matthew, Herbeck và Wade bị Tô Lăng dùng lực lượng tinh thần thôi miên. Cảnh tượng này khiến Nha ở bên cạnh trong nháy mắt mở to hai mắt. Còn Tô Lăng thì vẻ mặt thản nhiên, chuẩn bị tiến lên, mang ba người về phòng nghiên cứu dưới lòng đất để nghiên cứu kỹ càng. Nhưng hắn mới đi được vài bước, liền dừng lại. Bởi vì, trên người Matthew, Herbeck và Wade, sau khi bị thôi miên ngã xuống đất, một khối u thịt đột nhiên từ trong cơ thể ba người nhô ra. Đây là, nhìn khối u thịt mọc ra từ trong cơ thể ba người, đồng tử Tô Lăng không khỏi co rút lại. Đây là tình huống mà hắn chưa từng nghĩ tới. Tiến sĩ, Nha ở bên cạnh rõ ràng cũng bị cảnh tượng này dọa sợ, nói chuyện trở nên lắp bắp, bọn họ, trên người họ đây là cái gì vậy? Những thứ này hẳn là nguyên nhân khiến ba người có thể nhanh chóng hồi phục và trở nên khoa trương như vậy, một sự cố không rõ. Tô Lăng nheo mắt, nói, chúng ta lùi lại một chút, xem thử thứ trên người bọn họ rốt cuộc là gì. Nói xong, hắn lùi bước về phía sau. Nha nghe vậy, dĩ nhiên cũng vội vàng lui theo. Tiến sĩ còn không biết thứ trên người Matthew, Herbeck và Wade là gì, còn muốn lui lại quan sát, hắn tự nhiên không dám mạo hiểm đứng phía trước. Rất nhanh, hai người đã lùi ra một khoảng cách, quan sát biến hóa trên người Matthew, Herbeck và Wade từ xa. Chỉ thấy khối u thịt phồng lên trên người ba người, lớn cỡ nắm tay, nó phảng phất có sinh mệnh, sau khi mọc ra, không ngừng trồi lên ở khắp nơi trên thân thể Matthew, Herbeck và Wade, tựa hồ đang tìm kiếm thứ gì đó. Nhưng cuối cùng, những khối u thịt này dường như không tìm thấy phương hướng, tốc độ trồi lên càng lúc càng nhanh, đồng thời cũng càng lúc càng gấp gáp, giống như kiến bò trên chảo nóng. Khi tốc độ trồi lên nhanh đến một điểm giới hạn, đột nhiên, ba,
Ba tiếng vang nhỏ liên tiếp vang lên. Khối u thịt trên người Matthew, Herbeck và Wayne đột nhiên tách ra khỏi cơ thể ba người, bắn ra ngoài. Ba khối u bắn nhanh theo các hướng khác nhau, trong đó hai khối nhắm về phía Tô Lăng và Nha đang lùi về phía sau, còn một khối bắn về phía một con thằn lằn nhỏ vừa mới bò ra khỏi mặt đất ở gần đó. Nhìn thấy hai khối u thịt bắn nhanh về phía mình, Tô Lăng chỉ nhíu mày, hắn đã sớm đoán trước được và kéo ra một khoảng cách, đồng thời với trí lực và tinh thần đã đột phá đến 35. Dù không kéo dài khoảng cách, hắn cũng có thể kịp phản ứng. Hắn nâng tay trái lên, 5 ngón tay mở ra, sau đó đột nhiên quét qua. Một tiếng xé gió sắc nhọn đột nhiên vang lên. Đồng thời, luồng khí lưu màu trắng sắc bén theo động tác quét tay của Tô Lăng thổi mạnh ra, phảng phất như những lưỡi dao, cắt đứt mọi thứ trên đường đi của nó. Hai khối u thịt đang bắn nhanh về phía họ, trong nháy mắt bị luồng khí lưu màu trắng sắc bén chém thành vô số đoạn, mất đi thế bắn, rơi xuống đất. Tuy nhiên, một cảnh tượng kinh người lại xuất hiện. Chỉ thấy những mảnh thịt vụn bị luồng khí lưu màu trắng sắc bén cắt đứt và rơi xuống đất, giống như những con giun bị cắt đứt, điên cuồng ngọ nguậy tại chỗ. Bất quá, chỉ ngọ nguậy một lát, những mảnh thịt vụn này liền nhanh chóng khô quắt, từ màu da tươi tắn, nhanh chóng biến thành màu nâu đen và không còn động đậy nữa. Thấy cảnh này, Tô Lăng nghiêm mặt. Hoạt tính của những khối u thịt này quá mạnh. Hơn nữa, nói là khối u thịt, chẳng bằng nói là một loại sinh vật tập hợp nào đó, dù bị cắt thành mảnh vụn, dường như mỗi một sợi thịt đều có phản ứng sinh mệnh độc lập. Chỉ là, do vấn đề năng lượng, sau khi hoạt động điên cuồng một lúc, liền mất đi đặc tính sinh mệnh. Loại sinh vật này, đơn giản là chưa từng nghe thấy, chưa từng nhìn thấy. Mà Tô Lăng vừa nghĩ tới việc Matthew, Herbeck và Wade nhanh chóng hồi phục là do thứ này, liền nổi da gà. May mắn thay, thứ này dường như không có trí tuệ, chỉ tuân theo bản năng sinh mệnh mà hành động. Nhưng nếu là như vậy, những thứ này khống chế Matthew, Herbeck và Wade đi theo hướng này, vậy là chúng chuẩn bị đi đâu? Những ý nghĩ này trong nháy mắt lóe lên trong đầu Tô Lăng, khi hắn nhìn thấy hai khối u thịt bắn về phía hắn và Nha, bị Trưởng Phong cắt thành mảnh vụn, rơi xuống đất. Một lúc sau, Tô Lăng liền lóe người, siêu một tiếng, trong nháy mắt đã đi đến bên cạnh con thằn lằn nhỏ vừa bò ra khỏi mặt đất ở gần đó. Khi Tô Lăng vung tay, tạo ra Trưởng Phong cắt hai khối u thịt thành mảnh vụn, khối u thịt thứ ba bắn về phía con thằn lằn nhỏ, đã thành công ba một tiếng, đánh trúng con thằn lằn nhỏ, khiến con thằn lằn nhỏ lộn nhào, lăn vài vòng trên mặt đất. Nhưng sau đó, con thằn lằn nhỏ liền đứng vững trở lại, khối u thịt kia lại hóa thành chất lỏng, chui vào từ miệng, hốc mắt, lỗ mũi và những nơi có lỗ hở của con thằn lằn nhỏ. Sau đó, con thằn lằn nhỏ này, ánh mắt che kín tơ máu, tiếp tục bò về hướng mà Matthew, Herbeck và Wade đã đi trước đó. Sau khi Tô Lăng nhanh chóng di chuyển đến bên cạnh con thằn lằn nhỏ, trong tay hắn xuất hiện thêm một chiếc nhẫn màu bạc. Đây là chiếc nhẫn định vị mà hắn thường mang theo để tiện tạo ra mối liên kết logic, đánh lừa trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát. Trên người hắn không chỉ có một chiếc nhẫn này, và cũng không chỉ có hình dạng chiếc nhẫn. Ngoại trừ Nha và Tiểu Điệp, tương đối lanh lợi, không tiện gắn, hắn đã gắn lên người bánh bao lớn, lão giả Marshall được hắn đưa lên trước màn ảnh và một số thành viên Kim Đảng trước đây. Giờ đây, sau khi phát hiện ra sự quỷ dị của những khối u thịt này, hắn đã nảy ra một ý tưởng. Hắn muốn xem những khối u thịt này cứ đi theo hướng này, rốt cuộc có thứ gì. Chỉ thấy hắn hất đầu về phía con thằn lằn nhỏ dưới chân, bá một tiếng, chiếc nhẫn định vị này liền chuẩn xác lồng vào đầu con thằn lằn nhỏ, thuận thế trượt xuống cổ, đến khi gần đến phần cổ to thì mắc lại. Mà sau khi ném xong chiếc nhẫn, Tô Lăng liền thừa dịp khối u thịt chui vào cơ thể con thằn lằn nhỏ chưa kịp phản ứng, lại lắc mình, siêu một tiếng, trở lại bên cạnh Nha. Nha chứng kiến toàn bộ quá trình này, nhưng vì tốc độ của Tô Lăng quá nhanh, hắn căn bản không nhìn rõ. Trong tầm mắt của hắn chỉ thấy Tô Lăng đột nhiên biến mất, sau đó xuất hiện ở cách đó không xa. Đợi đến khi ánh mắt của hắn nhìn sang, Tô Lăng lại siêu một tiếng, biến mất, rồi xuất hiện trước mặt hắn. Bởi vậy, sau khi sững sờ, hắn vội vàng nhắc nhở, "Tiến sĩ, bên kia còn có một khối thịt." Nói xong, hắn chỉ tay về phía khối u thịt thứ ba đã bắn ra, con thằn lằn nhỏ vừa bò ra khỏi mặt đất. Nhưng sau khi hắn nói xong, lại phát hiện con thằn lằn nhỏ đó đã không thấy đâu, hiển nhiên là đã chui trở lại dưới lòng đất. Được rồi, tạm thời đừng để ý, xem tình hình Matthew, Herbeck và Wayne thế nào trước đã. Tô Lăng cau mày nói. Lời nói này khiến hắn tỏ ra có tình người, dường như chỉ quan tâm đến tình hình của Matthew, Herbeck và Wayne. Mà Nha sau khi nghe được, quả nhiên cũng tỏ vẻ hổ thẹn. Vội vàng phụ họa nói, đúng, xem tình hình Matthew, Herbeck và Wayne thế nào trước đã. Sau khi hắn nói xong, liền nghe thấy Matthew, Herbeck và Wayne đang ngủ say trên mặt đất ở cách đó không xa, nhao nhao nói mớ, lần lượt tỉnh lại. Tô Lăng đã giải trừ thôi miên đối với ba người. Matthew, Herbeck, Wayne. Nhìn thấy ba người tỉnh lại, Nha lớn tiếng gọi tên ba người. Bất quá, lần này hắn vẫn không có ý định tiến lên, hắn không quên cảnh tượng trước đó. Nếu không có tiến sĩ nhắc nhở qua điện thoại, hắn lúc ở trang viên biệt thự, chỉ sợ đã tiến lên chào hỏi Matthew, Herbeck và Wade bị khối u thịt khống chế. Đến lúc đó, chỉ sợ sẽ là một khối u thịt bay vào miệng hắn. Nghĩ tới đây, hắn vừa sợ hãi, vừa cảm thấy buồn nôn. Nhưng đồng thời,
Trong lòng hắn kỳ thật còn có một nỗi nghi hoặc, đó chính là lúc ấy tiến sĩ không thể biết được tình hình bên này mới đúng. Vậy tại sao lúc đó tiến sĩ lại bảo mình rời khỏi trang viên biệt thự? Đương nhiên, bây giờ không phải là lúc nghĩ đến những điều này. Hắn không nghĩ sâu về vấn đề này, toàn bộ sự chú ý đều tập trung vào Matthew, Herbert và Wade đang tỉnh lại ở phía trước. Phía trước Matthew, Herbert và Wade, sau khi nghe được tiếng gọi của Nha, nhao nhao giật mình, dường như hoàn toàn tỉnh táo lại. Ba người đầu tiên là chậm rãi ngẩng đầu lên, vẻ mặt đầu tiên là mờ mịt, ngay sau đó ánh mắt dần dần tập trung. Sau đó, ba người nhận ra tình trạng trần truồng của mình, lập tức giật mình, úi chà, chuyện gì xảy ra vậy? Sao ta lại không mặc quần áo? Ba người cùng thốt lên nghi vấn. Nhưng rất nhanh, ba người nhìn rõ hoàn cảnh xung quanh, liền đứng dậy, ánh mắt nhìn về phía Tô Lăng và Nha, nhao nhao dò hỏi, tiến sĩ, đây là đâu? Chúng ta đang tham gia huấn luyện đặc biệt gì sao? Tô Lăng, người vẫn luôn im lặng quan sát ba người, thấy vậy, cuối cùng đã tin chắc, ba người hẳn là đã khôi phục bình thường, ít nhất là bề ngoài như vậy. Nhưng cụ thể có còn dị thường gì hay không, vẫn phải đợi sau này trở về, kiểm tra kỹ lưỡng ba người mới biết được. Nghĩ đến đây, hắn thản nhiên nói, về trước đi, ký ức của các ngươi có thiếu sót, trên đường về để Nha giúp các ngươi nhớ lại. Nói xong, hắn quay người rời đi. Nhưng trên thực tế, tinh thần lực của hắn đã tỏa ra, ý thức bao phủ xung quanh, chú ý mọi động tĩnh trong phạm vi mấy trăm mét. Nếu ba người có dị động, hắn lập tức có thể phản ứng ngay. Matthew, Herbert và Wade nghe vậy, không khỏi nhìn nhau, đã tiến sĩ nói vậy, bọn họ cũng không tiện nói gì, chỉ có thể gật đầu đồng ý. Sau đó, đoàn người liền rời khỏi khu đất hoang này, đi ra đường lớn. Ngay sau đó, với năng lực thôi miên của Tô Lăng, cực kỳ thuận lợi chặn được một chiếc xe đi ngang qua, lái về New Thành. Mà dọc đường đi, Nha giúp Matthew, Herbert và Wade nhớ lại ký ức cuối cùng trước khi bị nổ thành than cốc. Cuối cùng, khi mọi người trở lại trang viên biệt thự, Matthew, Herbert và Wade không có bất kỳ dị thường hay dị động nào, Tô Lăng mới hoàn toàn tin chắc ba người hẳn là thật sự không sao. Bất quá, nghiên cứu thì vẫn phải nghiên cứu. Ngay tại đó, Tô Lăng lấy lý do kiểm tra thông thường, để Matthew, Herbert và Wade lần lượt nằm xuống bàn thí nghiệm ở tầng hầm. Đêm khuya, trang viên biệt thự. Thì ra sau khi chúng ta bị đánh lén, đã xảy ra nhiều chuyện như vậy. Phòng khách lầu 2, trên ghế sofa. Matthew, Herbert, Wade và Nha, bốn người ngồi vây quanh, giống như sau mỗi lần huấn luyện ma quỷ kết thúc, thả lỏng. Sau khi nghe Nha kể lại những chuyện đã xảy ra sau khi bọn họ bị đánh lén, còn có những chuyện xảy ra ở Eric, thậm chí là toàn thế giới trong những ngày bọn họ hôn mê. Matthew cau mày nói, ghê tởm nhất là tên khốn đó, dám đánh lén, nổ chúng ta thành than đen, khiến chúng ta bỏ lỡ nhiều chuyện đặc sắc như vậy. Wade, người da đen duy nhất ở đây, nghe đến đó nhướng mày. Matthew vội vàng nói với hắn, xin lỗi, Wade, ngươi biết đấy, ta chỉ là lỡ lời, không có ý thiếu tôn trọng ngươi. Nghe vậy, Wade mới không nói gì nữa. Matthew tiếp tục nói với giọng căm hận, sớm biết như vậy, lúc đó ta gặp hai tên đó, liền tiện tay tiêu diệt bọn chúng luôn. À, Nha không phải nói, hai tên đầu mục kim đảng đó là tiến hóa giả giai đoạn 2 sao, ngươi sớm biết cũng không tiêu diệt được bọn chúng, ngược lại rất có thể bị bọn chúng tiện tay tiêu diệt, Herbert ở bên cạnh nhỏ giọng nói. Matthew nghe xong, lập tức trừng mắt liếc hắn một cái, mạnh miệng phản bác, ta sẽ học bọn chúng, đánh lén. Herbert không nói thêm gì nữa, hai tay giơ ngón tay cái lên với Matthew, tỏ vẻ mỉa mai. Thôi, chuyện đã qua thì cho qua đi, đừng nhắc lại nữa, dù sao kim đảng đã bị tiến sĩ thu phục, hơn nữa hai tên đánh lén nhà chúng ta hình như cũng đã chết, chúng ta vẫn nên nhìn về phía trước. Wade, người da đen duy nhất ở đây nói, kỳ thật, bây giờ hoàn cảnh rất có lợi cho chúng ta, trước đây chúng ta không phải vẫn luôn không hài lòng vì đả kích tội phạm mà không có danh tiếng gì sao? Bây giờ ở Eric có tổ chức anh hùng như Liên minh tiến hóa giả, chúng ta hoàn toàn có thể gia nhập, vừa tiếp tục đả kích tội phạm, vừa có thể kiếm được danh tiếng. Nói đến phần sau, Wade đã vô cùng phấn khích. Mà Matthew và Herbert sau khi nghe hắn nói, đầu tiên là ngạc nhiên, sau đó cũng vô cùng vui mừng. Đúng vậy, trước đây bọn họ đả kích tội phạm, lại không nhận được danh tiếng xứng đáng, điều này khiến bọn họ không vui. Nhưng bây giờ ở Eric xuất hiện tổ chức anh hùng như Liên minh tiến hóa giả, coi như có thể thỏa mãn nhu cầu danh tiếng của bọn họ. Nghĩ đến đây, trong lòng ba người thậm chí còn có chút nôn nóng. Nhưng rất nhanh, ba người phát hiện, Nha dường như không phấn khích như bọn họ, ngược lại là vẫn luôn nhìn xuống dưới lầu. Điều này khiến ba người rất khó hiểu. Matthew liền hỏi, Nha, sao ngươi không vui vẻ gì cả? Trước đây ngươi không phải cũng rất mong muốn có được danh tiếng sao? Sao ngươi lại không quan tâm? Dù em gái ngươi đi cổ quốc phương Đông học tập, ngươi cũng không đến mức như vậy chứ? Nha nghe Matthew hỏi, đầu tiên là ngạc nhiên, sau đó lắc đầu, các ngươi đang nói gì vậy? Em gái ta mỗi ngày đều gọi video cho ta sao có thể vì chuyện này mà không quan tâm? Nói xong, hắn lại nhìn về phía tầng hầm qua cửa sổ, ánh mắt nghi hoặc nói, ta chỉ là nhớ tới, tiến sĩ trước đó hình như có việc muốn giao cho ta, nhưng bây giờ hình như ngài ấy quên mất rồi. Tầng hầm, trước một chiếc bàn thí nghiệm đơn giản. Tô Lăng mặc áo choàng trắng, đứng trước bàn thí nghiệm, cúi đầu chuyên chú nhìn dưới kính hiển vi, tế bào lấy từ trên người Matthew, Herbert và Wade.
Một lúc lâu sau, hắn ngẩng đầu lên, thở nhẹ ra một hơi. Sau khi để ba người tiến hành các loại kiểm tra kết quả vào ban ngày, sau đó lại kết hợp với so sánh DNA cuối cùng, Tô Lăng tin chắc trên người ba người không có sinh vật ký sinh lạ nào khác. Mà căn cứ vào mẫu vật trước đó của ba người, gen của ba người cũng không có bất kỳ dị biến hay đột biến nào, vẫn giữ nguyên như ban đầu. Nói cách khác, ba khối u thịt kia đã chữa khỏi cho Matthew, Herbert và Wade, sau đó bị hắn dùng thuật thôi miên ép ra khỏi cơ thể ba người. Ba người coi như nhân họa đắc phúc, hoàn toàn được chữa trị, không có bất kỳ tác dụng phụ nào. Phát hiện này khiến Tô Lăng kinh ngạc vô cùng. Nếu khối u thịt kia không có tác dụng phụ khống chế vật chủ di chuyển về một hướng, vậy thì nó chính là thần dược chữa trị cơ thể. Bây giờ chỉ còn xem, thứ này rốt cuộc muốn mang vật chủ đi đâu. Nói xong, hắn nhìn về phía một màn hình giám sát treo trên tường ở bên cạnh. Trên màn hình, chiếc nhẫn định vị mà hắn đặt trên cổ con thần lằn nhỏ đang không ngừng di chuyển về một hướng. Đã đi qua một nửa đoạn đường, khối u thịt này hiển nhiên hoàn toàn không quan tâm đến tình trạng của vật chủ. Nhìn vị trí của thiết bị định vị trên màn hình, Tô Lăng nheo mắt lại. Sau khi hắn mang Nha và Matthew, Herbert và Wade trở về, liền theo dõi bản đồ hiển thị của thiết bị định vị, sau đó, hắn xác định vị trí mà hắn đuổi kịp Matthew, Herbert và Wade, tiếp theo tính toán khoảng cách bò của con thần lằn nhỏ, cuối cùng kết hợp những điều này, tính toán ra tốc độ bò của con thần lằn nhỏ. Sau đó so sánh với tốc độ bò hiện tại của thiết bị định vị, phát hiện con thần lằn nhỏ bị khối u thịt ký sinh. Sau khi rời khỏi nơi bọn họ ở, liền vẫn luôn bò về phía tây của đại lục Eric, hơn nữa là theo đường thẳng. Nếu không phải đại lục Eric càng đi về phía tây càng bằng phẳng, con thần lằn nhỏ này chỉ sợ đã chết từ lâu. Mà dù là như vậy, theo Tô Lăng ước tính, thể lực của con thần lằn nhỏ đó cũng sắp cạn kiệt. Nếu thật sự cạn kiệt, khối u thịt đó chắc sẽ đổi vật chủ. Nhìn bản đồ trên màn hình, Tô Lăng suy nghĩ. Đối với điều này, hắn cũng đã có sự chuẩn bị. Hắn đã sớm nghĩ đến, khối u thịt kia đã có thể ký sinh nhiều lần, hơn nữa còn là các loài khác nhau, vậy thì chắc hẳn khi vật chủ sắp chết vì kiệt sức, nó chắc chắn sẽ đổi vật chủ. Đến lúc đó, chiếc nhẫn mà hắn đeo trên cổ con thần lằn nhỏ đó chắc sẽ không còn tác dụng. Bởi vậy, Tô Lăng sau khi trở về, liền lập tức chuẩn bị phương án khác.